Chào bạn, video hôm nay Lị sẽ giới thiệu cho bạn móc một loại hoa có tên là hoa bìm bịp hay còn gọi là hoa rau muống. Thì để hoàn thiện cái mẫu hoa bìm bịp này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những nguyên liệu như sau. Len mình hướng dẫn hôm nay đó là len miêu cô tông mát đen loại 50g, và kim móc các bạn sử dụng kim móc 2.5 nha. Mình hướng dẫn là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5 nè. Chuẩn bị thêm cho mình một ít kẽm nẹp lá và kẽm làm cành để mình hoàn thiện cái mẫu hoa này nha. Và nguyên liệu mình giới thiệu hôm nay Liễu đều có bán ở shop của Liễu luôn. Các bạn mua nguyên liệu bằng cách là mở qua bài mô tả hoặc là inbox Zalo cho Liễu để Liễu có thể gửi các mẫu len và kim móc này để chúng ta hoàn thiện cái mẫu hoa bìm bịp này nha. Rồi các bạn cùng vòng vòng bài học với Liễu nào. Đầu tiên lấy len màu xanh lá để chúng ta móc phần đài hoa trước nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên 6 mũi đơn vào trong cái vòng tròn này. 1 2 3 4 5 6. Rồi siết chặt cái vòng tròn lại và mình móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này để kết thúc vòng thứ nhất. Bắt đầu lên vòng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên này chúng ta cũng móc một đơn. Chân thứ hai một đơn. Chân 3 một đơn. Tiếp tục chân 4 một đơn. 5 một đơn. Và chân 6 cũng là một đơn, mỗi chân móc một mũi đơn. Rồi bẻ lộn ngược cái phần phải ra bên ngoài như thế này. Xong rồi chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này. Rồi kéo lên qua. Xong hàng thứ hai, bắt đầu lên hàng thứ ba, móc lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba chúng ta sẽ móc một mũi tăng vào đây. Đó, mình ký hiệu là 2x 1v. Rồi các bạn lặp lại cụm 2x 1v tương tự như vậy nữa. 1x 2x và 1v ở đây. Xong rồi chúng ta cũng móc một mũi trượt vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn đây. Rồi bắt đầu lên hàng thứ tư, móc lên cho mình một xích 2 3. Rồi bắt đầu chúng ta móc theo kiểu một mép ngoài các bạn ha, BLO. Rồi ngoắt sợi len, móc vào cái trong móc đầu tiên này, nhưng mà các bạn sẽ lấy nửa mép len như thế này thôi. Đó, cái kim của mình lấy nửa mép len, móc cho mình một mũi ép, đó gọi là mũi kép đơn nhưng mà chừa sợi len lại như thế này nha. Rồi tiếp tục chân thứ hai chúng ta cũng lấy nửa mép len thôi. Đây, móc một mũi kép giảm cho mình. Đó, trên kim có 3 sợi len, các bạn sẽ trượt qua hết luôn. Xong rồi lên cho mình một xích, hai xích ha. Rồi đâm kim vào cái sợi len đó, cột ở phía sau này nè các bạn. Đây. Đó. Kéo chặt len lại và móc một mũi trượt vào đây. Rồi hạ xuống 3 mũi móc xích và móc một mũi trượt vào ngay chân móc đó các bạn, ngay cái chân mà chúng ta móc một mũi kép luôn nha, trượt qua. Đây tiếp tục lên 3 mũi móc xích. Rồi qua chân kế bên chúng ta lại móc mũi kép giảm, luôn luôn lấy một mép mũi BLO các bạn nha.
Tiếp tục ở đây cũng lấy mũi kép giảm đó, trượt qua hết luôn. Xong rồi chúng ta lại móc 1 xích, 2 xích, đâm kim vào ngay cái mũi này, chúng ta móc một mũi trượt và hạ xuống 1 xích, 2 xích, 3 xích, đâm lại cái chân mà chúng ta móc mũi kép nè, móc thêm cho mình ở đây một mũi trượt. Xong cánh thứ hai, các bạn sẽ thực hiện thêm cho mình 2 cánh còn lại cũng y chang công thức như thế này luôn nha. Rồi mình đã móc đến cánh thứ tư. Đây, cánh thứ tư. Rồi chúng ta móc một mũi trượt vào ngay, không phải ở cái chân cuối cùng này nữa các bạn. Đây, không phải ở chân cuối cùng mũi kép này, mà chúng ta chườm vào bên này nè, chườm vào cái mũi móc xích đầu tiên của cánh đầu tiên đây. Đó, để cho nó khớp 4 cánh lại với nhau, nó khít, nó không có cái độ hở. Xong rồi đây, các bạn cắt len ngắn thôi nha. Rồi đẩy xi len ra, và ngay tại cái chân mà chúng ta vừa móc một mũi dời đó, các bạn đẩy xi len xuống phía dưới luôn đó. Rồi mình có cái đài hoa bé xíu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy xi len màu trắng nối vào để mình móc phần cánh hoa ra nha. Rồi tại cái chân mà chúng ta vừa đẩy cái xi len xuống nè, cho kim vào một mép nó còn hiện ra đây các bạn. Ở đây nó có một mép nó nổi lên này đó, một mép lúc nãy mình vừa chừa đó các bạn. Rồi đưa kim vào, mình sẽ móc tiếp từ đây ra phần cánh hoa. Rồi móc lên cho mình một mũi móc xích, đây đâm kim vào ngay cái chân móc đó luôn, móc cho mình một mũi đơn. Rồi tiếp tục chân thứ hai nè, nó có hiện rõ một mép đó thì các bạn cứ móc tiếp theo thôi, một mũi đơn. Rồi chân thứ ba cũng một mũi đơn luôn. Rồi chân thứ tư chúng ta sẽ móc một mũi tăng nha. Rồi các bạn cắt cái len này bỏ đi để mình móc cho nó dễ. Rồi chân thứ tư chúng ta sẽ móc một mũi tăng, hay còn gọi là một mũi V. Đây, các bạn xác định đúng chân móc ha, để móc cho nó khỏi sót chân móc đó các bạn. Đây, tăng ở đây một mũi nữa. Rồi tiếp tục lặp lại 3x 1V như vậy cho mình thêm một lần nữa. Đây chân cuối cùng đây, còn lại một chân cuối này, chúng ta móc một mũi tăng vào đây nha. Xong rồi móc một mũi trượt vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này. Đây, đó, hàng đầu tiên của phần cánh. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên một mũi móc xích, và ở hàng này chúng ta sẽ móc mũi đơn đều, không có tăng mũi nha. Một đơn, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi hàng thứ hai chúng ta có tổng là 10 mũi đơn. Rồi kết hàng cho mình luôn ha. Rồi siết chặt, bắt đầu lên hàng thứ ba, móc lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên đây móc một đơn, chân thứ hai một đơn, chân thứ ba một đơn,
chân thứ tư, một đơn. Rồi 4 chân móc 4 mũi đơn. Chân thứ 5 chúng ta móc một mũi tăng nha. Rồi các bạn sẽ lặp lại công thức là 4x1v như vậy đều hết cho mình. 4x1v nha. Rồi chân cuối cùng này là chân tăng. Tiếp tục chúng ta móc một mũi trượt vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này, siết chặt lại là xong. Tiếp tục lên hàng thứ tư, móc lên cho mình một mũi móc xích nè. Chân đầu tiên móc một đơn, chân thứ hai một đơn, chân 3 một đơn. Đây 3 đơn, 3 mũi đơn nha. Rồi chân thứ tư chúng ta móc một mũi tăng. Rồi chúng ta có công thức là 3x1v. Rồi các bạn lặp lại công thức 3x1v như vậy cho đến hết hàng nha. 1x, 2x, 3x. Rồi 1v ở đây ha. Rồi tiếp tục các bạn 3x 1v. Chân cuối cùng này là chân tăng nha. Rồi đến chân cuối này các bạn không có kết hàng. Rồi lưu ý cho mình, chúng ta sẽ nối xà len màu khác của phần bông hoa vào đây để chúng ta nối lên phần cánh hoa. Rồi thì thường là đến chân cuối này là các bạn sẽ móc như vậy đúng không? Thì các bạn sẽ tháo ra một nốt. Thì mình tháo lại lần nữa cho các bạn xem nè. Đây chân cuối là chúng ta sẽ móc một đơn tăng như thế này, nhưng mà ngay cái điểm mà chúng ta móc một mũi trượt qua của mũi đơn đó thì các bạn sẽ nối sợi len này vào, nối sợi len xanh vào đây. Đó là chúng ta trượt cái sợi len xanh qua, trượt bằng sợi len xanh nha. Rồi bắt đầu chúng ta móc một mũi kết hàng bằng một mũi len xanh luôn. Đây kết hàng qua bằng sợi len xanh, siết chặt này, nắm hai cái sợi len này các bạn siết chặt lại để cái phần mối nối của chúng ta nó không có lộ ra nha. Trong phần cánh hoa này các bạn sẽ móc luôn 2 sợi, và khi móc một sợi này thì sợi kia các bạn sẽ giấu luôn trong mũi móc chứ chúng ta không có cắt len nha. Bắt đầu chúng ta sẽ móc sợi len màu xanh lên cho mình một mũi móc xích. Ngay chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn và nẹp luôn cái sợi len trắng này đi vào trong hàng móc của chúng ta luôn. Một đơn. Rồi móc thêm một đơn vào ngay chân móc đó nữa, gọi là một mũi tăng. Rồi đến tại vị trí này các bạn không có móc một mũi xanh qua mà chúng ta sẽ trượt mũi bằng cách đưa cái sợi len trắng lên, trượt mũi để mình đổi sợi len đó các bạn. Đây, trượt bằng sợi len trắng qua, kéo sợi len xanh xuống. Tiếp tục qua chân kế bên này chúng ta sẽ móc bằng sợi trắng nha, một màu trắng này. Móc tiếp chân kế bên 2 mũi đơn liên tục ở 2 chân móc. Rồi qua đến chân này chúng ta lại đổi sợi len xanh đó, rồi siết sợi len trắng xuống cho cái mũi móc của chúng mình nó khít. Rồi cắt cái phần len thừa này đi các bạn. Rồi tiếp tục chúng ta lại móc qua sợi len xanh. Sợi len xanh là các bạn sẽ móc mũi tăng, sợi trắng là chúng ta sẽ móc mũi đơn. Luôn luôn móc chặt tay
Đây là chúng ta móc một mũi đơn kéo qua. Còn khi mà chúng ta đổi sợi len thì chúng ta sẽ móc tới chừng này thôi. Mình sẽ đổi sợi trắng qua đây. Đó. Rồi tiếp tục sợi màu trắng là chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn. Sợi màu xanh là chúng ta móc 1 mũi tăng. Rồi đến chỗ này chúng ta lại đổi sợi len xanh qua. Rồi bắt đầu chúng ta móc sợi xanh. Khi móc sợi xanh này siết chặt sợi trắng xuống. 1 đơn, 2 đơn. Rồi khúc này là chúng ta lại đổi sợi len xanh qua, sợi len trắng qua các bạn. Đó, siết chặt sợi xanh xuống này. Đó, cứ một cụm tăng là một sợi xanh, 2 mũi đơn là sợi trắng. Rồi bắt đầu đổi sợi len qua. Tại mũi trượt là chúng ta đổi sợi len nha. Cứ một lần đổi sợi len là kéo chặt cái sợi len kia xuống để cho mũi móc của mình nó không bị cộm lên. Đây, tiếp tục trượt qua. Đó, siết xuống. Cứ như vậy các bạn móc đều hết cho mình. Cứ 1V 2X lặp lại như vậy, mà lưu ý là luôn luôn phải đổi sợi len liên tục. Đó, khi các bạn móc đúng là chúng ta có tổng 5 cụm màu xanh như thế này nha. Rồi còn lại 2 chân cuối là 2 chân móc của mũi màu trắng. Rồi đổi sợi xanh qua. Ngay chân cuối này chúng ta đổi sợi xanh qua nha. Đây, siết chặt. Bắt đầu chúng ta móc một mũi trượt vào cái chân móc đầu tiên của mũi móc đơn bên này bằng sợi len xanh. Đó, hàng đầu tiên thì khi mình đổi len thì nó hơi khó chút xíu, nhưng tới hàng thứ 2, thứ 3, thứ 4 thì các bạn sẽ móc quen tay hơn. Rồi 1, 2, 3, 4, 5 cùng màu xanh như vậy. Bắt đầu lên tới hàng tiếp theo, móc một mũi móc xích. Rồi cái chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn, bên nẹp cái sợi trắng này đi vào trong chân móc chúng ta luôn. Một đơn nè. Tiếp tục hàng thứ 2 chúng ta lại móc một mũi tăng. Cứ chân móc nào ở hàng dưới móc màu xanh thì chân ở trên màu xanh, hàng dưới chân màu trắng thì ở trên chúng ta móc màu trắng nha. Tiếp một mũi tăng vào đây. Đó, rồi bắt đầu chúng ta đổi sợi len qua. Rồi siết sợi len xanh xuống. Màu trắng các bạn để ý thấy là chúng ta cứ móc 2 mũi đơn thôi. Chúng ta chỉ tăng mũi ở phần màu xanh. Màu trắng chúng ta móc giữ nguyên ở tất cả các hàng. Rồi đổi sợi xanh qua ở chỗ đây. Tiếp tục chúng ta móc sợi xanh ở đây, một đơn một tăng ở cái cụm xanh nha. Một đơn này, một tăng này. Và dĩ nhiên là phải móc chặt tay các bạn nha. Rồi đổi sợi len trắng qua, siết chặt. Và 2 chân tiếp theo này chúng ta sẽ móc màu trắng. Mới nhìn các bạn thấy đổi len nó khó, nó phức tạp, chứ các bạn hiểu quy tắc rồi. Đây, khúc này là các bạn dễ bị lộn nè, các bạn kéo qua luôn nè. Nhưng chúng ta chỉ làm đến bước này thôi. Đây, bước này thôi các bạn sẽ trượt sợi xanh qua. Đó là cách chúng ta hay bị lộn đó. Đó, rồi các bạn cứ móc tiếp theo như vậy nha, cho đến chân cuối cùng này luôn. Và nhớ chân cuối cùng này chúng ta đổi sợi len xanh nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối rồi nè. Và chân cuối này mình đã đổi sợi len xanh rồi. Chúng ta sẽ móc một mũi trượt qua nha. Rồi là xong công thức ở hàng tiếp theo. Các bạn sẽ thấy cái hoa nó có hoa văn rồi nè. Tiếp tục chúng ta lên một mũi móc xích. Cứ cái chân nào chúng ta móc len xanh thì mình vẫn len xanh và nẹp sợi len trắng vô. Và để ý là chân tăng sợi len xanh chỗ nào thì chúng ta sẽ tăng sợi xanh chỗ đó.
là 2 mũi đơn liên tiếp ở 2 chân móc. Rồi chân thứ ba là chân tăng. Chân thứ ba chúng ta sẽ móc một mũi đơn này và một mũi đơn tiếp theo vào chân móc này luôn, và cái mũi đơn thứ hai đây chúng ta sẽ đổi lên. Đó, kéo cái sợi len trắng xuống, sợi xanh này xuống sát để mình móc cái sợi trắng cho nó khít, nó không có bị đổi lên. Và đây là 2 mũi đơn này. Đó, đây kéo qua đây là chúng ta sẽ lộn này, cho nên các bạn sẽ đổi sợi xanh từ đây. Đó, rồi công thức ở đây này là 2x 1 tăng. Rồi còn cái màu trắng này là vẫn luôn luôn là 2 mũi đơn thôi, không có thay đổi gì ở phần màu trắng cả. 1 đơn, 2 đơn, và chân này là chân tăng nha. Luôn luôn màu xanh là sẽ có một chân tăng ở chân cuối cùng. Rồi tới đây đổi sợi len qua, tiếp tục lại móc 2 mũi đơn bằng sợi trắng này. Rồi cứ tiếp tục như vậy, chúng ta sẽ móc hết hàng theo công thức. Cứ như vậy các bạn móc tiếp theo cho mình nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối và chúng ta đã đổi qua sợi len xanh. Rồi móc một mũi trượt để kết thúc hàng nha. Đó, nó sẽ có cái hoa văn nó nở lê cái phần hoa rồi các bạn. Tiếp tục chúng ta lên hàng tiếp theo, móc bằng sợi xanh trước, móc lên cho mình một mũi móc xích, nẹp sợi trắng tiếp theo vào đây. Đây, tại chân móc đầu tiên này chúng ta sẽ móc một mũi kép, một mũi nửa kép các bạn, một mũi nửa kép nha, kéo lên qua. Rồi chân tiếp theo chúng ta móc một cụm 2 mũi kép vào chung một chân móc. Đây gọi là mũi FV. Đây là một cụm V luôn. Rồi chân này là một mũi FV, chân tiếp theo là một mũi nửa kép. Xong đến mũi nửa kép này các bạn dừng lại. Đó, thay vì chúng ta kéo hết lên qua mũi trượt ở cái vòng này thì các bạn sẽ dừng lại, đổi cái sợi len màu trắng vào đây để mình trượt cái sợi len trắng qua cái mũi nửa kép này để chúng ta đổi sợi len. Xong kéo cái sợi len trắng sáng xuống. Rồi xong rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn bằng màu trắng ở 2 chân móc tiếp theo. Rồi đến cái chân này, cái mũi trượt các bạn lại đổi sợi len xanh qua cho liễu nha. Rồi mỗi lần đổi sợi len các bạn kéo xiết cái sợi len kia cho nó sát xuống để cái chân móc của mình nó không có bị trượt. Rồi chân đầu tiên của mũi xanh này là mũi nửa kép. Rồi chân tiếp theo là mũi FV, chúng ta lặp lại 2 lần ở 2 chân móc mũi FV. Rồi xong 2 mũi FV, còn chân cuối cùng chúng ta móc mũi nửa kép. Rồi lưu ý mũi nửa kép này kéo lên qua, xong các bạn sẽ chờ cái mũi trượt này, các bạn chờ để đẩy cái sợi len trắng qua cho mình. Đó, rồi kéo sợi len xanh sát xuống, chúng ta lại móc 2 mũi đơn bằng sợi len trắng. Rồi đổi sợi len xanh qua ở cái mũi thứ hai các bạn, kéo sợi trắng sát xuống. Đó, chúng ta đã hoàn thiện xong được 2 cánh hoa. Các bạn sẽ móc tiếp tục. Rồi mình đã xong cánh thứ 5 và lưu ý là cái chân cuối cùng này nè, đây cái chân của mũi đơn cuối cùng các bạn sẽ đổi sợi len xanh qua cho mình nha. Đó, siết chặt xuống. Rồi móc một mũi trượt qua chân móc
của chân xanh để mình đổi sợi len và mình cắt len nha. Rồi các bạn cắt chiều dài có tầm là 10 cm để chúng ta giấu bằng kim móc, còn cắt 12 cm để giấu bằng kim khâu len. Đó, kéo cái sợi len mình vừa cắt xuống đúng cái chân móc đó luôn. Rồi kéo sát xuống, và sợi màu xanh các bạn sẽ giấu theo chiều ngang, và sợi màu trắng các bạn sẽ giấu theo chiều dọc của ngay cái chân mũi trắng luôn, cho khỏi lộ lên nữa các bạn ha. Đó, kéo sát xuống như thế này. Rồi đến cái phần chúng ta móc đài của cái nụ hoa, thì cái đài nụ hoa các bạn móc y chang công thức của cái đài bông hoa. Đó, các bạn xem lại video ở đoạn trước để chúng ta móc cái phần đài của cái búp hoa nha. Đó, công thức y chang như vậy, không có gì khác cả. Rồi bắt đầu các bạn sẽ cho kim vào ngay cái chân móc mà chúng ta vừa cắt len á, nối cái sợi len trắng vào. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc cái phần búp, rồi cho sợi trắng vào ha. Bắt đầu chúng ta lên một mũi móc xích, móc ở chân đầu tiên một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn, và nẹp luôn hai cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc luôn các bạn. Chân thứ ba một mũi đơn, chân thứ tư một mũi đơn. Rồi chúng ta sẽ thực hiện liên tục mỗi chân móc một mũi đơn cho đến chân cuối cùng. Kết thúc xong hàng thứ nhất chúng ta có tổng là 8 chân móc, và các bạn cứ nẹp hết cái sợi len trắng và xanh đi vào trong chân móc hết cho mình luôn. Đến chân cuối cùng các bạn hãy cắt len nha, cho nó khỏi bị tuột. Rồi đó, mình sẽ móc một chân móc một mũi đơn đều hết như vậy. Rồi đến chân cuối các bạn còn len thừa nhiều thì bạn cắt bỏ đi, còn vừa đủ thì chúng ta móc đến chân cuối luôn nha. Đều 8 chân móc, mỗi chân móc một mũi đơn nha các bạn. Rồi đến chân cuối cùng này mình sẽ móc một mũi trượt vào ngay chân móc đơn đầu tiên này, kéo lên qua. Rồi xong hàng thứ nhất nha. Lên hàng thứ hai móc lên cho mình một mũi móc xích, và công thức tương tự như hàng thứ nhất, tức là mỗi chân móc các bạn móc cho Liễu một mũi đơn. Đó, đi đều mỗi chân móc một mũi đơn cho mình luôn. Các chân móc đều là một mũi đơn, thực hiện cho đến chân cuối, và kết thúc xong hàng thứ hai chúng ta cũng có 8 mũi đơn ở 8 chân móc. Rồi khi chúng ta móc đều hết mỗi chân móc một mũi đơn thì đến chân cuối cùng các bạn sẽ móc một mũi trượt vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn để kết thúc xong hàng thứ hai. Chúng ta vẫn giữ nguyên là 8 chân móc. Rồi tiếp tục lên hàng thứ ba, các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên chúng ta móc một đơn, chân thứ hai một đơn, chân thứ ba một đơn, chân thứ tư các bạn sẽ móc tăng mũi cho mình là mũi V, là 2 đơn vào chung một chân móc. Ký hiệu là chữ V là các bạn sẽ móc mũi tăng nha. Rồi mình lại lặp lại công thức là 3x 1V như vậy, lặp lại 2 lần. 3 mũi đơn liên tiếp 3 chân móc. Đến chân cuối cùng các bạn sẽ móc một mũi tăng. Và như vậy chúng ta sẽ có tổng ở hàng thứ hai mình có 8 chân móc, thì hàng thứ ba mình sẽ có 10 chân móc các bạn nha. Đó. Ở chân cuối cùng đây, chân cuối cùng là các bạn sẽ có cái công thức đổi màu len như sau. Đó, thay vì ở chân cuối là mình móc một mũi V là 2 mũi đơn tăng, thì chúng ta móc kết hàng luôn. Thì bây giờ các bạn sẽ nối sợi len xanh vào cho mình tại vị trí này để mình móc một mũi dời bằng sợi len xanh.
Khi qua đến hàng thứ tư, chúng ta sẽ móc luôn sợi màu xanh đó các bạn. Đây, mình móc một mũi trượt bằng sợi len xanh vào cái chân móc đầu tiên của mũi đơn này, để kết thúc xong hàng thứ ba. Lên hàng thứ tư, chúng ta móc bằng sợi xanh hết, không móc sợi trắng nữa. Rồi, lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên chúng ta móc một mũi đơn và nẹp luôn hai cái sợi len thừa này đi vào trong chân móc. Rồi, chân thứ hai cũng là một mũi đơn. Chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư một mũi đơn. Rồi, đến đoạn này các bạn sẽ cắt cái sợi len trắng để chúng ta không sử dụng nữa. Mình sẽ cắt đi cho nó gọn nha. Bắt đầu chúng ta sẽ móc một mũi tăng ha, 4 đơn rồi tới một mũi tăng. Và rồi các bạn sẽ lặp lại công thức như vậy cho mình là 4x1v, lặp lại 2 lần. Tổng kết xong hàng thứ tư mình sẽ có là 12 chân móc. Chân cuối cùng luôn luôn là chân tăng nha các bạn. Rồi, kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này. Rồi, xong hàng thứ tư, chúng ta lên hàng thứ năm. Móc lên cho mình một mũi móc xích. Và ở hàng thứ năm này các bạn không có tăng mũi nữa. Chúng ta sẽ móc là mỗi chân móc một mũi đơn. Móc đều như vậy hết 12 chân móc là 12 mũi đơn. Đó, các bạn móc liên tục như vậy cho đến hết hàng cho mình luôn. Không tăng mũi ở chân nào cả. Rồi, chúng ta móc kết hàng bằng một mũi dời lại. Rồi, kết thúc xong hàng thứ 5. Tiếp theo chúng ta lên hàng thứ 6, móc một mũi móc xích. Chân đầu tiên các bạn sẽ móc cho mình là một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Đến chân thứ ba và chân thứ tư chúng ta sẽ móc một mũi giảm. Và mũi giảm ở đây chúng ta sẽ móc theo kiểu mũi giảm tàng hình, tức là chúng ta móc nửa mép ngoài thôi. Đó. Móc mũi giảm tàng hình để khi mình nhồi gòn vào cho nó đẹp nha các bạn. Rồi, công thức ở hàng thứ 6 mình sẽ có là 2x1a, lặp lại như vậy 3 lần cho mình. Một đơn, 2 đơn và một mũi giảm, mình ký hiệu là chữ A nha. Rồi tiếp tục lặp lại công thức là 2x1a, 2x1a. Nhớ đến nút kết hàng là mình vẫn phải bấm nút kết hàng nha các bạn. Đó, chúng ta là móc kiểu kết hàng chứ không có móc kiểu xoắn ốc. Rồi xong hàng thứ 6, các bạn sẽ nhồi gòn vào cho mình nha. Nhồi gòn cho thật là căng tròn đều thì cái búp của mình nó mới có cái sự nở bung đẹp ra. Rồi các bạn nhồi gòn hết cho mình phần búp rồi chúng ta sẽ móc tiếp nha. Xong rồi, mình đã nhồi gòn xong thì nó sẽ căng ra như thế này. Bắt đầu lên hàng thứ 7, chúng ta móc lên một mũi móc xích. Rồi ở chân đầu tiên này các bạn sẽ móc một mũi đơn. Chân thứ hai và chân thứ ba chúng ta sẽ thực hiện một mũi giảm. Rồi nhớ là vẫn là mũi giảm tăng hình cho các bạn. Đó, các bạn có thực hiện một đơn một giảm, một đơn một giảm như vậy cho đến hết hàng cho mình. Đó, kết thúc xong hàng thứ 8 chúng ta sẽ có công thức là
6 mũi đơn. Đó, chân cuối cùng là chân giảm. Xong rồi các bạn cũng móc kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên này cho mình. Rồi xong ha. Các bạn sẽ cắt cho mình một lần len có chiều dài cỡ tầm 10 cm để chúng ta khâu. Khi khâu thì chúng ta cũng có quy tắc khâu giống như là khâu gấu bông vậy các bạn. Rồi cho sợi len vào. Và chúng ta sẽ bắt đầu khâu ở cái phần nửa mép. Hàng này chúng ta có 6 chân móc thì các bạn sẽ lấy nửa mép. Đó, lấy đều mỗi chân móc là nửa mép lên. Đó, mình sẽ khâu như vậy cho đến chân cuối luôn. Lấy tổng là 6 chân móc các bạn nha. Đó, đơn giản như vậy thôi, nhưng mà các bạn phải khâu cho đúng kỹ thuật thì khi rút lại cái bút của mình nó mới tròn và nó có cái độ nhọn. Đó, siết chặt thật chặt. Đó, các bạn thấy nó có độ nhọn rồi nha. Rồi các bạn sẽ giấu lên cho mình xuống phía dưới luôn. Đó, khi siết thì các bạn nhớ là siết vừa phải thôi, không có siết quá thì cái bút của nó sẽ bị méo. Đó, như vậy là xong. Chúng ta cắt lên là đã hoàn thiện xong cái phần bút. Rồi các bạn lấy tiếp sợi len màu xanh để mình học móc chiếc lá nha. Tạo cho mình một nút thắt, siết chặt và móc lên 13 mũi móc xích. Xong 13 mũi móc xích, chúng ta sẽ bắt đầu móc vào cái chân đầu tiên này một mũi đơn, chân thứ hai mũi nửa kép, chân thứ ba mũi kép. Rồi các bạn sẽ thực hiện liên tục 6 chân móc, mỗi chân móc là một mũi kép đơn. 2 3 4 5 6 7 Rồi, mình đã xong 70 kép nha. Bắt đầu còn lại 3 chân cuối chúng ta sẽ hạ xuống bằng mũi nửa kép, mũi đơn. Rồi, còn lại chân cuối cùng chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc. Mình ký hiệu là 3x, mở ngoặc đóng ngoặc là các bạn biết là 3 mũi đơn vào chung một chân ha. Rồi, quay sang mép bên trái các bạn sẽ đối xứng như mép bên phải, tức là chân móc đầu tiên chúng ta sẽ móc một đơn, chân thứ hai là mũi nửa kép, chân thứ ba là mũi kép. Và các bạn sẽ móc liên tục là 7 mũi kép ở 7 chân móc, tương tự như mép bên trái. 7 mũi kép ở 7 chân móc liên tục nhau. Và nhớ là mũi kép các bạn móc chặt tay thôi. Chiều cao của mũi kép cỡ là 1 cm thôi các bạn, để chiếc lá của mình nó có cái độ mượt, độ bóng, nó không bị quá giãn tay, chiếc lá của mình nó không có bị dùng lại. Đó, để hàng đầu tiên các bạn móc chặt tay thôi. Rồi xong 7 mũi kép đơn thì chúng ta sẽ bắt đầu đổi sang mũi nửa kép. Rồi, chân cuối cùng là một mũi đơn. Rồi, chúng ta móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này, kéo lên qua. Đó, lấy cho mình một đoạn kẽm có chiều dài cỡ tầm là 15 cm để mình nẹp vào hàng thứ hai nha. Móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên chúng ta móc một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn, chân thứ ba một mũi đơn.
Rồi chân thứ tư chúng ta móc mũi nửa kép. Chân thứ 5 các bạn sẽ móc cho mình mũi kép. Chân thứ 6 mình sẽ thực hiện một mũi kép tăng, tức là mũi FV. Rồi là 2 mũi kép chung một chân móc. Rồi chân thứ 7 chúng ta sẽ móc một mũi ép này. Xong rồi chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích, móc một mũi trượt vào ngay cái mép lên, 2 sợi len nó nổi lên này các bạn. Rồi các bạn móc một mũi trượt qua cho mình, tạo độ nhọn của chiếc lá. Đó, xong rồi các bạn móc 3 mũi móc xích và thực hiện một mũi trượt tiếp xuống vào ngay tại cái chân móc mũi kép đó luôn. Đó là mình xong được cái phần cạnh nhọn của chiếc lá. Bắt đầu chúng ta móc tiếp theo một đơn, 2 đơn, 3 đơn, 4 đơn, 5 đơn. Rồi xong 5 mũi đơn, chúng ta sẽ móc một cụm ở giữa này để tạo phần nhọn của cuốn lá. Một đơn, rồi lên 2 mũi móc xích, móc một mũi trượt vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn mình vừa lên đó các bạn. Đó, cho 2 cái sợi len kéo lên qua luôn. Xong rồi chúng ta lại móc một mũi đơn vào ngay cái chân móc đó luôn. Rồi quay qua mép bên trái, các bạn sẽ móc đối xứng với mép bên phải. Một đơn, 2 đơn, 3 đơn. Đáng lẽ mình móc đối xứng thì mép bên phải 5x thì mép bên trái phải 5x, nhưng mà chúng ta sẽ móc thêm một ít nữa. Đó, móc thêm một ít để cho cái chân đối xứng với cái phần cạnh bên này, nó phải đối xứng với cạnh bên kia, cho nên nó bị thiếu một đơn. Mình phải móc 6 mũi đơn thì để cái phần mà cạnh nhọn của chiếc lá nó mới đối xứng với nhau. Đó, các bạn canh sao cho nó đối xứng thì lúc đó mình phải móc lên 3 xích. Xong rồi chúng ta lại thực hiện một mũi kép. Rồi chúng ta móc 2 mũi móc xích để tạo mũi nhọn. Rồi móc một mũi trượt. Xong rồi các bạn lại thực hiện cho mình một mũi FV, tức là một mũi tăng. Tiếp theo là một mũi kép đơn. Tiếp theo là một mũi nửa kép. Rồi còn lại 3 chân cuối cùng, các bạn sẽ móc 3 mũi đơn. Rồi cái sợi len bình thường mình đang móc nó nằm ở phía trên đoạn kẽm, thì các bạn sẽ vòng xuống phía dưới đoạn kẽm để chúng ta móc một mũi trượt vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải. Xong rồi mình lại vòng cái sợi len nó xuống phía dưới đoạn kẽm, vòng xuống dưới một lần nữa, vòng lên trên, chúng ta lại móc một mũi móc xích. Xong rồi các bạn cắt cho mình cỡ 3 cm đoạn len để chúng ta quấn cái sợi len vào thân kẽm. Kỹ thuật quấn 2 vòng vào phía dưới đoạn kẽm như vậy để cái phần dưới của thân kẽm này nó không có lộ nè các bạn. Đó, các bạn thấy là nó không có lộ kẽm ở khúc dưới. Như vậy thì khi mình quấn chiếc lá, mình chịu cái cuốn lá nó không có bị lộ kẽm ở đoạn sau. Các bạn thợ của mình thường mình sẽ dạy kỹ cái đoạn này để các bạn luôn luôn móc chiếc lá của mình đẹp, không có bị hở kẽm. Xong rồi thì chúng ta sẽ cho cái sợi kẽm ra làm đôi và mình xoắn nó lại. Đó, vậy là xong hoàn thiện một chiếc lá size lớn. Đối với hoa cành thì các bạn là làm size lớn.
Còn hoa chậu thì chúng ta sẽ có size lá lớn, lá nhỏ. Tại trong một cái bông hoa thì luôn luôn có nhiều lá và sẽ có nhiều size. Thì khi mình móc xong mình sẽ nắn chỉnh cho chiếc lá của mình nó thẳng ra, nó không có bị dúm. Đó, các bạn lưu ý là phải chỉnh cho thật là thẳng như vậy nha. Và size lá nhỏ này thì khi làm hoa chậu thì chúng ta sẽ có thiết kế lá lớn, lá nhỏ để cho cái bông hoa của mình nhìn nó có cái độ thực. Thì lá nhỏ các bạn sẽ móc 10 mũi móc xích, và công thức cũng như lá lớn nhưng mà mình bớt lại cái thân ở giữa, bớt lại 4 mũi kép. Đó, rồi hàng thứ hai chúng ta cũng móc theo công thức như liều đề trên màn hình. Đó, các bạn sẽ móc làm sao để cho nó có cái sự cân đối. Khi chúng ta chia mũi thì nó tương ứng với lá lớn, nó chỉ bớt một mũi kép ở viền ngoài, một mũi đơn ở viền ngoài, còn ở hàng trong chúng ta là bớt đi 4 mũi kép luôn nha. Như vậy thì nó sẽ cân đối cái phần lá lớn và lá nhỏ của mình. Đó, các bạn theo dõi công thức trên màn hình để chúng ta cùng thực hiện hai cái size lá. Xong rồi mình sẽ ráp lên phần chậu ha. Rồi đến tới đoạn mà chúng ta quấn nhụy thì các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 20 cm để mình gập đôi lại thành đoạn kẽm 10 cm. Rồi để cái len vàng vô giữa cái thân kẽm và chúng ta thực hiện quấn nhụy. Quấn tại vị trí ở giữa khoảng 7 vòng cho mình. Rồi 7 vòng xong rồi mình đùng cái sợi len lại và bẻ cái đoạn kẽm để nó có cái độ nhọn nhỏ nhỏ. Rồi độ nhọn nhỏ và tròn như vậy. Bắt đầu chúng ta sẽ quấn đè lên cái thân len lúc nãy mình vừa quấn, đè lên cỡ tầm là 2 vòng thôi. Đó, để chỉnh cho cái nhụy của mình nó nhọn mà nó không bị quá gồ lên. Xong rồi các bạn quấn xuống có chiều dài cỡ tầm 4 cm cho mình. Đó, khúc này các bạn quấn phải mượt và mướt, không có bị quá gồ lên. Rồi cỡ 4 cm các bạn sẽ dừng lại. Đó, rồi mình xoay cái đoạn kẽm ra, chúng ta cho cái sợi len vào, ra mình xoắn lên. Đó là mình xong cái phần nhụy đơn giản vậy thôi các bạn. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ quấn tới cái phần ngồng xanh của chậu hoa. Thì khi làm cành hay làm chậu các bạn đều thiết kế thêm 1-2 cái ngồng để cho nó đẹp, và đưa cái sợi len vào sát cái đoạn đầu của thân kẽm. Chúng ta cũng quấn tương tự giống như cái phần nhụy, nhưng mà phần ngồng thì mình cắt 20 cm, nhưng mà mình sẽ quấn ở đầu để mình sử dụng cái ngồng này nó dài hơn. Đó, siết chặt cái đoạn len đầu để khi mình quấn cái ngồng á nó không bị tuột lên. Đó, rồi giữ chặt nó không tuột lên nữa, các bạn quấn đè lên cái sợi len đó 2 vòng. Đó, cho nó sát cái phần đầu, nó không có bị lộ, kẽm cũng không bị lộ lên. Đó, quấn sát mướt và mịn như vậy. Giữ chặt ngay cái đoạn mà chúng ta bẻ gập kẽm đầu tiên các bạn, phải lưu ý đó cho thật là chắc. Rồi khi mà chúng ta quấn xong cái đoạn đầu này rồi, còn khúc dưới mình chỉ cần chút cái đầu kẽm xuống, mình xoắn rất là nhanh. Đó, một tay cầm thân kẽm xoắn, một tay giữ lên. Đấy, các bạn xoắn cực kỳ nhanh. Ngồng chúng ta sử dụng cỡ tầm 20 cm. Thì khi mình xoắn lại cái đoạn ngồng nó có độ dài tương đối thôi là được. Xong rồi chúng ta sẽ cho một ít keo vuốt láng cái chỗ đó đây, để cái sợi len nó dính vào trong thân kẽm luôn, chứ khúc này nó không có 2 cái kẽm để mình xoắn giống như cái phần nhụy nữa các bạn. Đó, một cành hoa để các bạn thiết kế cho mình 2 cái ngồng là đẹp nha các bạn. Rồi bắt đầu chúng ta trang trí phần bông nha. Đúc cái đoạn kẽm có nhụy vào ngay giữa cái tim của phần bông hoa, đẩy xuống ngay vòng tròn mã thuật của phần đài hoa. Đó, kéo sát xuống. Các bạn canh chỉnh làm sao cái phần nhụy nó vừa chạm tới cái phần len xanh thôi, không có quá cao. Đó, chạm với phần len nối xanh của mình đó. Đó, khi mình quấn 4 cm là nó đủ chiều cao các bạn. Bắt đầu
Các bạn, nếu mà các bạn thấy cái bông hoa của mình nó hơi nặng mà kẽm nó yếu á, thì các bạn sẽ chập thêm cho mình 2 cây kẽm nữa. Rồi cho một xíu keo vào để nó sẽ đính vào trong cái phần nhụy này cho nó chắc nè. Đó, chứ 2 cây kẽm thì nó yếu, nó không có đủ cứng của phần bông hoa. Đó, để sát vào trong cái len vàng, đút vào trong cái phần đài. Bây giờ cầm, khi các bạn phải lắc mà nó chắc, nó không có bị yếu thì mình quấn lên cái bông hoa nó mới không có cái độ lắc. Đó, các bạn thấy cái phần nhụy mà nó còn lắc đó thì mình cho một ít keo vô mình vuốt để cho cái phần gốc nó cứng trước, rồi chúng ta mới quấn lên. Rồi cho sờ lên xanh vào, các bạn sẽ quấn đó, ngay tại phần đài hoa, siết chặt ngay cái đài đó cho mình và quấn chặt 3 vòng. Đó, chắc tay. Rồi các bạn sẽ quấn xuống hết cái phần bông hoa cho mình. Khi lên hoa cành thì các bạn quấn tối thiểu là 4 cm. Hoa chậu các bạn cũng quấn từ 3 đến 4 cm cho mình. Thì khi vào trong cái chậu nó mới đủ cái chiều dài của cái cuốn hoa. Đó. Rồi quấn đủ chiều dài thì các bạn sẽ xoay cái kẽm ra, cho sờ lên vào. Đó là mình xoắn. Thế là xong cái phần bông hoa. Rồi cầm lắc nó chắc là ok các bạn nha. Đến phần búp hoa thì các bạn cũng làm tương tự như phần bông, nhưng mà chúng ta sẽ cắt 2 đoạn kẽm có chiều dài 20 cm. Mình gập đôi lại, gập đôi cho nó nhỏ cái đoạn kẽm như thế này. Đó, xong rồi mình sẽ test thử nha, đút thử vào trong vòng búp nó có cái độ mượt, nó không có bị cứng bởi gòn. Thì chúng ta sẽ cho một ít keo nến vào đây, cỡ tầm là 1,5 cm đó, vuốt dài như vậy. Rồi đút cái đoạn kẽm mình vừa cho keo đó vào trong cái phần búp, đút sát vào, giữ chặt cho nó khô keo các bạn. Đó, như vậy xong rồi chúng ta cũng thực hiện quấn cái phần bông tương tự như cái phần búp, y chang như phần bông hoa vậy các bạn nha. Rồi bắt đầu tới cái phần mà mình ráp lên cành hoa thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm, và ở phần đầu của cái phần búp thì các bạn sẽ canh cho mình là 5 cm. Chúng ta quấn xuống cái phần búp. Khi quấn phần búp xong, các bạn sẽ cho mình một cái đoạn ngồng và một chiếc lá cách cái phần búp là 1 cm. Và các bạn sẽ quấn siết chặt xuống cho mình. Cái ngồng và chiếc lá chúng ta sẽ quấn đối xứng nhau. Xong rồi cách khoảng 2 cm, chúng ta sẽ đưa một cái đoạn ngồng nữa đối xứng với đoạn ngồng hướng bên kia. Đây. Rồi bắt đầu mình sẽ đưa cái phần bông vào. Cái đoạn ngồng mình vừa quấn á, đưa cái đoạn bông vào thì cách 0,5 cm. Rồi 0,5 cm xong chúng ta sẽ đưa một cái lá xuống, và cái lá luôn luôn các bạn chừa cái phần cuốn hoa ra để mình quấn cho nó đẹp nha. Rồi xong ở đoạn cuối này thì các bạn muốn quấn dài hay quấn ngắn để mình thiết kế hoa cành hay hoa chậu gì cũng được. Và chúng ta sẽ cho một ít keo nến vào đây để cố định cái sợi len nó không có bị tuột, để cái phần bông hoa của mình cho nó chắc chắn các bạn. Xong rồi chúng ta cắt len. Rồi thế là xong, mình đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thiện xong một cành hoa bìm bịp rất là xinh. Mẫu này thực sự móc rất là nhanh các bạn. Rồi đến cái phần mà ngồng thì các bạn sẽ dùng cái đầu của cái kim móc này, các bạn để sát vô, cách cái cùi của cái kẽm là 3 cm. Bắt đầu chúng ta xoắn đều hết trên cái cây kim móc. Đó, xoắn tròn đều lên trên cây kim móc nè. Rồi khi tháo cái kim móc ra, tự nhiên chúng ta có một cái đoạn ngồng lò xo rất là xinh xắn. Cái ngồng bên đây cũng vậy, các bạn để sát vô trong phần cùi và các bạn xoắn cho mình cỡ tầm 6 đến 8 vòng thôi là chúng ta có một cái đoạn ngồng lò xo cực kỳ đẹp theo kiểu tự nhiên đó các bạn. Rồi các bạn sẽ uốn cái lò xo này nó cao hay nó thấp thì tùy vào cái thân kẽm, thân hoa và thân cành của mình nha. Đó, rất là dễ thương các bạn ha. Rồi chúng ta sẽ nắn chỉnh phần bông hoa và chiếc lá nó nở ra theo cái hướng mà mình thiết kế. Rồi thì cái chậu này mình có hướng dẫn ở
cái video trước, mình sẽ để cái link móc chậu xuống ở phía phần bình luận để các bạn móc cái mẫu chậu này nha. Rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thành xong mẫu hoa bình điệp rất là xinh. Các bạn thấy video này hay cho Liễu xin một like với nha. Và để lại phần bình luận bên dưới, nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ, Liễu sẽ trả lời để các bạn hoàn thành xong cái mẫu hoa này nha. Bye bye, nhớ like kênh của Liễu nếu các bạn chưa subscribe nha. Bye bye, xin chào, hẹn gặp lại ở những video sau.